sau tất cả mình lại trở về. Chúng tôi là bạn học chung từ thời cấp 3 và học đại học thì cả hai đều học ở Cần Thơ. Và cái nhưng đến ngày mối quan chính thức là ngày 27 tháng 12. Lần đầu tiên chúng tôi gặp nhau để hẹn hò là ở nhà thờ Phú An. Chúng tôi quen nhau vào đêm Noel. Bây giờ chúng tôi tổ chức có lễ đám nói là cũng gần đêm Noel. Lúc đôi ta dần hơn, thầm trách nhau không một ai nói. Cô dâu là một người rất là dễ thương. Cũng đôi khi cũng hơi cặn nhưng mà cảm thấy chịu được. Anh Tâm là người rất là hòa đồng, rất là dễ chịu. Anh rất là hiền, rất là cố gắng chịu khó để mà lo lắng cho tương lai. Ta mãi luôn dành cho nhau những chân thành. Cô dâu đôi khi hay có tính hay dặn, rồi cũng có chút cọc cằn, nhưng mà cảm thấy những thứ đó là có thể dung hòa được, bởi vì có thể là sẽ tha thứ với bỏ qua được và có thể tiến tới được. Sau tất cả mình lại chung lối. Hôm nay là ngày 18 tháng 12, cũng là ngày gần đến Noel, là kỷ niệm của ngày quen của hai chúng tôi. Và qua một thời gian suy nghĩ và tìm hiểu và đã cảm thấy là đã tiến tới hôn nhân được. Và hôm nay chúng tôi tổ chức lễ đính hôn. Và hy vọng là sau này cuộc sống hai đứa sẽ được ổn định, thoải mái, và hai đứa sẽ sống bên nhau trong năm hạnh phúc. Tránh nhau không một ai nói. Em xin hứa là sau này tụi mình về chung một nhà, em sẽ là một người vợ ngoan, một người dâu thảo và mẹ hiền. Sau này trong cuộc sống em sẽ cùng anh vượt qua mọi thử thách trong gai đến bạc đầu. Trong cuộc sống này vẫn còn những điều không hoàn hảo, cho bản thân anh và em đều không hoàn hảo, nhưng anh hứa anh sẽ yêu em bằng tất cả trái tim và tấm lòng của mình, để hướng đến tương lai và hướng đến những đứa con của chúng ta sẽ sau này sẽ có cuộc sống hạnh phúc vui vẻ. Trái tim ta luôn luôn thuộc về nhau. Ngày nhộn nhịp về trên khu phố, có cô em tung tăng đôi môi cười hòa thắm, và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày những nắng dưới bóng dừa lạ lơi, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng ai. Lần đầu gặp em trên phố, anh ngẩn ngơ thẫn thờ như người ngủ mơ. Chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày những nắng dưới bóng dừa lạ lơi, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Yeah. Ngày nhộn nhịp về trên khu phố. Hôm nay á, là uống cái ly rượu này á, là nhận bạn của con nè, là đồng con rể của mình. Thì kể từ hôm nay á, là tôi gửi con tôi cho Tâm á, là chăm sóc từ là trăm năm. Rồi hai đứa là vui vẻ trăm năm hạnh phúc, nhận lẫn nhau. Vậy đó, hứa với tôi vậy thì tôi uống ly rượu này mới vui phải không? Uống ly rượu này mới vui. Hứa tôi uống. Hứa. Hứa. Dạ có chứng anh chị. Rồi. Ông bà cũng đó. 1 2 3 làm. Vô. Cô em tung tăng đôi môi cười hòa thắm.
và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống. Nắng dưới bóng dừa lạ lời sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Lần đầu gặp gặp em trên phố, anh ngẩn ngơ thẫn thờ như người ngủ mơ. Chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống. Những ngày hè ươm nắng dưới bóng dừa lạ lời sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ấm ấp trong lòng hoài. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống. Những ngày hè ươm nắng dưới bóng dừa lạ lời sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ấm ấp trong lòng hoài. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống. Những ngày hè ươm nắng dưới bóng dừa lạ lời sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống. Những ngày hè ươm nắng dưới bóng dừa lạ lời sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. So nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. From now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live I love you, we'll have and hold you. You look so falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. We'll have it all, you. You look so beautiful.
hát ca một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu em cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Trong tay vui hát ca một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Rằng dừa cao lũy trúc bờ lâu, xưa đã cùng em tươi vườn châu, nhìn nắng hàn câu xanh rạt rào, bên giàng thiên lý bên khóm mai, ngày xuân nắng hạ cùng em mặn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em. Mãi thật vui cho em. Anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Mỗi bụi trâu cây và mỗi buông câu, con chim manh manh hỏi câu tình tứ. Một vầng trăng nhìn lén lén bên em, một sàng đầy hoa thiên lý êm đềm. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát nhấc vòng tay. Em sẽ
là cô dâu ngoài thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm, ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nỗi ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thành. Trình với chú uống rượu để cho mọi nhà trai thân thai trình mâm bàn để làm cái lễ nói. Nay họ nhà trai đến họ nhà gái để trình làm cái lễ nói là trước nhất là có cái khai diệt và một khai từ đường và một mâm trầu, kế đó là 8 mâm đồ, rồi mâm rượu, mâm trà, mâm bánh kem, mâm bánh bía, mâm trái cây và mâm trái giải hộp và một mâm bia, mâm nước ngọt xong. Cầu xa, cho nên chưa dù
vẫn vương đôi hồn hoa, anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai. Cho mắt em xanh đến tận muôn đời, chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu bà thì còn có bà ngoại với bà nội, giờ cho cháu nó làm cái lễ cho ông bà còn xin tiền bà. Đến phần này là chú trình lại là ông bà phải không? Dạ. Còn xin tiền đây là bà nội với bà ngoại. Dạ. Thì dùng miếng rượu cho cháu. Dạ. Nó làm lễ. Dạ. Hiện diện á thì còn xin tiền á thì còn bà nội bà ngoại. Thì là chú kể mình nói chuyện cho chú kể rồi đó, bên đây một tay rồi giữ lại đây, rồi giữ lại nha, rồi còn ngoại rồi đi quá dịnh này chụp hình luôn, dịnh luôn, dịnh cầm chụp hình quay phim cái là hả uống thôi, ok làm tâm rồi. Bây giờ em đốt hai ly rượu hả? Mời đây là sao tao với Vũ chế đi xuống còn gì. Chứ lại, nhìn lên chụp hình. Không tính là không tính à. Mày nói là đưa ly rượu là phải nhờ lên. Nhớ nhận rượu rồi nhìn không tính nghe em chưa. Bây giờ đưa cho ông rồi cái mày nhìn lên không tính chụp hình. Ok.